chào các bạn, nay chúng ta tiếp tục tập 17. Chân linh cữu biến nha. Chính vào lúc Phùng Hư đạo của Huyền Linh phái mới vừa phản ứng trở lại thì đã nghe rắc rắc một tiếng cực lớn. Phong tỏa pháp trận ở bên ngoài Huyền Kỳ đảo đã bị Diêu Dũng kích phát phù bảo đánh cho vỡ nát. Phùng Hư đạo thẹn quá hóa giận, quát to: "Môn hạ đệ tử, giết bọn chúng cho ta!" Lời vừa dứt đã có 7-8 dung huyết hậu kỳ tu sĩ của Huyền Linh phải nhìn ra được tiện nghi, bay hướng về phía bắc. Nhưng chính vào lúc này một cỗ khí thế ngút trời đột nhiên xuất hiện ở giữa Huyền Kỳ đảo. Ở trên không Huyền Kỳ đảo thiên khí phảng phất như bị nắm giữ vậy, đột nhiên ấm ám trở lại. Thiên khí ở giữa không trung đột nhiên ngưng kết, hóa thành từng phiến tuyết hoa trong suốt, nhẹ nhẹ rơi xuống. Một thanh âm phiêu miêu truyền tới: "Người muốn giết ai?" Phùng Hư đạo phảng phất như thấy quỷ vậy, kinh hãi nói: "Không xong, đệ tử Huyền Linh phái mau mau thối lui, mau thối lui." Dứt lời cũng không quản là đệ tử ở dưới có hưởng ứng hay không, hóa thành một đạo vẫn quang, quay đầu bỏ chạy. Những đoán đan chân nhân khác của Huyền Linh phái cũng không chậm chút nào, đua nhau hóa thành các chùm độn quang hướng về phía nam, nơi có Huyền Linh phái đào tẩu. Chính vào lúc Huyền Linh phái chân nhân thối lui, hai đạo khí thế ngút trời bay lên, bất quá thì khí thế này tương đương với Khúc chân nhân. Huyền Linh phái đệ tử ở dưới nghe lệnh của chân nhân phái mình, đầu óc cơ trí chân tay nhanh nhẹn đã vội chạy trước. Còn lại mấy chục tu sĩ chậm chân bị chân linh phái tu sĩ xông ra khỏi Huyền Kỳ đảo một đường đuổi giết, tử thương hơn phân nửa. Ở trên không, chân linh phái đoán đan kỳ chân nhân không hề xuất thủ, chỉ nhìn dung huyết kỳ tu sĩ môn hạ đệ tử truy sát Huyền Linh phái tu sĩ mà thôi. Lúc này ở phía bắc Hồ Lệ Lệ cùng mọi người đã được Huyền Dung chân nhân và Lưu Tiên trưởng tiếp đón. Diêu Dũng vừa nhìn thấy nhiều chân nhân như vậy, bất chấp tâm tình kích động, vội vàng nói: "Kính xin chư vị chân nhân xuất thủ cứu Lục sư đệ." Lưu Tiên trưởng vội vàng quát mắng: "Không được vô lễ, Khương sư thúc đã đi tiếp Lục Bình rồi." Diêu Dũng cùng mọi người bấy giờ mới nhìn lên trên trời thì thấy Khương Huyền Lâm cùng đại chiến với Phùng Hư đạo lúc nãy đã không còn thấy nữa. Khúc chân nhân tính tình thẳng thắn, nói: "Tiêu Lưu, ngươi đừng có mắng bọn chúng. Mấy đứa con nít này rất tốt, đặc biệt là tên này, tính cách rất giống lão phu." "Hừ, rất giống. Tiểu tử, người tên là gì?" "Ngô Công Pháp Sinh." Không biết tại sao Khúc chân nhân lại hỏi hắn những thứ này, nhưng cũng biết chỉ có chỗ tốt, chứ không có chỗ xấu. Vì vậy thành thực đáp: "Đệ tử tên là Diêu Dũng, tu luyện một trong 5 đại chân quyền của bổn phái. Đó là Hỏa Hổ Khiếu Thiên Quyết." Khúc chân nhân ánh mắt sáng lên, nói: "Hỏa trúc tính sao? Còn lại là ngũ đại chân truyền nữa." "Không tệ, không tệ." Các vị chân nhân cùng Lưu Tiên trưởng đều biết Khúc chân nhân đã có ý thu đồ đệ nhưng không nói phá, nhìn Diêu Dũng không biết làm thế nào, không khỏi mỉm cười. Lúc này Lục Bình đã đến lúc sinh tử tồn vong. Lục Bình nấp ở một đảo san hô nhỏ phía tây Huyền Kỳ đảo 50 dặm. Do Huyền Kỳ đảo hiện giờ đã khai mở thủ hộ trận pháp, muốn truyền âm pháp kiếm vào trong đảo và phải còn bảo chứng là không bị Huyền Linh phái đoán đan chân nhân ngắn lại, thì phải ở khoảng cách này mà phát động. Lục Bình đem kế hoạch của nhóm người của hắn ghi âm vào trong pháp kiếm rồi rót pháp lực vào trong đó. Sau khi phát động, nhìn pháp kiếm hướng Huyền Kỳ đảo nhanh chóng bay đi. Lục Bình lập tức chuyển thân hướng phía tây nhanh chóng chạy trốn. Khi Lục Bình mới vừa bay 5 dặm, liền phát hiện một đạo pháp kiếm hướng phía tây bắc thoáng qua. Lục Bình biết đây nhất định là Huyền Linh phái tu sĩ thông báo cho đội ngũ tu sĩ tìm kiếm hắn ở bên ngoài. Tuy nhiên Lục Bình không biết thực tế lúc này tổng cộng có 3 đội ngũ gồm 15 tên tu sĩ, trong đó có 3 tu sĩ dung huyết hậu kỳ cùng hướng về phía của hắn mà đuổi giết. Nhóm tu sĩ từ Huyền Kỳ đảo thì đuổi sau lưng của Lục Bình. Nhóm tu sĩ hướng Tây Bắc bây giờ ngược lại đuổi hắn từ phía Nam. Còn đội tìm kiếm ở phía Nam lại xoay ngược hướng về phía Tây Bắc. Lục Bình cùng một lúc đối mặt với 3 đội tu sĩ vây chặt ở hải vực phía Tây của Huyền Kỳ đảo. Khi Lục Bình nhìn truyền âm pháp kiếm của Huyền Linh phái bay về hướng Tây Bắc, liền nghĩ là nên thay đổi phương hướng một chút. Nhưng ngay lúc đó hắn đã thấy trên mặt biển cách hắn 2-3 dặm có 2 tu sĩ phục sức Huyền Linh phải chặn lại. Biển rộng trời cao không gì ngăn che,
vừa nhìn là có thể thấy mọi thứ. Huống chi là tu sĩ trên người đầy pháp lực. Hai tên huyền linh phái tu sĩ vừa thấy Lục Bình đã cười, nói. Vốn là muốn truy bắt chân linh phái Dung Huyết kỳ cao thủ, không ngờ lại đụng phải một con cá lọt lưới này. Xem ra là hai sư huynh đệ của ta giết gà phải dùng đao mổ trâu rồi. Lục Bình thấy hai người quanh thân pháp lực cuồn cuộn, trên đỉnh đầu có một cỗ tinh khí quanh quẩn. Biết hai người này là Dung Huyết trung kỳ tu sĩ, lập tức trong lòng cả kinh. Xem ra huyền linh phái đã thay đổi phương thức siêu tầm, không còn là 5 người một đội, tập thể tìm kiếm nữa. Chuyện đúng như Lục Bình suy nghĩ. Các tiểu đội siêu tầm của huyền linh phái sau khi xác định phạm vi truy đuổi là ở hải vực phía tây của huyền kỳ đảo, đã thu nhỏ phạm vi tìm kiếm. Vì vậy liền đem mỗi tiểu đội chia tách ra. Dung huyết hậu kỳ tu sĩ tự thành một đội, còn dư lại 4 tên dung huyết trung kỳ tu sĩ chia làm 2 đội. Huyền linh phái tự tin hai dung huyết trung kỳ tu sĩ liên thủ cho dù không địch lại chân linh phải dung huyết hậu kỳ tu sĩ, cũng có thể tạm thời dây dưa chờ đợi những tu sĩ khác bay tới tiếp viện. Huyền linh pháp hai tên dung huyết tầng 5 tu sĩ này hiển nhiên là vận khí tương đối tốt. Nhưng bọn họ không biết tên dung huyết một tầng tu sĩ trước mắt này chính là kẻ mà huyền linh phái cho rằng là chân linh phái dung huyết hậu kỳ cao thủ, là kẻ mà bọn họ phải đuổi giết. Huyền linh phái lần này trong hành động thanh tảo ở hải vực của huyền kỳ đảo tổng cộng đã bị phế đi pháp lực 2 tên tu sĩ. Tổn thất 10 tu sĩ dung huyết 1 tầng, 2 tầng. Trong đó chết trong tay Lục Bình có 6 người. Lục Bình thấy hai người trước mặt không nói hai lời, trực tiếp một đạo sóng nước từ mặt biển dâng lên, hóa thành 2 con thủy mãn, hướng huyền linh phái hai người cuốn tới. Một trong 2 tu sĩ của huyền linh phái hừ lạnh một tiếng, quát. Điêu trùng tiểu kỳ, rồi tay áo phất lên. Một đạo thanh phong quét qua mặt 2 đạo thủy mãn của Lục Bình, lập tức bị quạt thành một đám nước mưa. Tên tu sĩ này vừa muốn đem ông tay áo thu hẹp lại thì phi yến kiếm của Lục Bình đã chém tới, chỉ nghe phốc một tiếng. Ngay sau đó là xì, phi yến kiếm đã bị ống tay áo của người này cuốn quay về. Lục Bình cảm giác phi kiếm của bản thân phảng phất đâm vào một cái gối bông không chịu lực vậy. Mới vừa cảm thụ một cảm giác khó chịu như đánh vào chỗ không không, thì phi yến kiếm của hắn đã bị đánh quay trở về. Lục Bình không biết là vị tu sĩ sử dụng ống tay áo trước mặt còn kinh ngạc hơn so với hắn. Y nhìn lỗ thủng dài 2 thốn trên tay áo không khỏi lửa giận vạn trường. Đây chính là món trung cấp pháp khí mà bản thân y hao tốn thật nhiều khí lực mới luyện chế thành. Cùng bản thân tu luyện công pháp rất là tương hợp, thường ngày khi cùng người đối địch, trong các tu sĩ cùng cấp khó tìm được địch thủ. Bây giờ lại bị một tên dung huyết một tầng tu sĩ nho nhỏ phá vỡ. Tổn thất một lượng lớn linh thạch mới tu bổ pháp khí được. Sau này sợ rằng còn phải bị đồng môn tu sĩ chê cười. Tên tu sĩ này muốn đem một lò lửa giận chút lên người Lục Bình, nhưng đột nhiên phát hiện Lục Bình đã xoay người hướng hải vực phía bắc bỏ chạy. Hai người đang định đuổi theo lại thấy Lục Bình lấy từ trong ngực ra một tờ phù lục, vỗ lên trên người. Độn quang lập tức hóa thành một dòng nước áp sát mặt biên, hướng về phía bắc trôi đi cực nhanh. Chớp mắt không thấy bóng dáng đâu nữa. Tu sĩ bị Lục Bình phá vỡ ống tay áo cả giận nói. Tiểu tử này chạy nhanh thiệt. Một tu sĩ khác hiển nhiên cũng không ngờ tới Lục Bình mới vừa còn làm một bộ lưới rách cá chết, trong nháy mắt đã chạy thật nhanh. Nếu sớm biết như vậy, mới vừa rồi y sẽ không tự giữ thân phận ra tay ngay rồi, vì vậy cười lạnh nói. Chạy, hắn có thể chạy trốn nơi đâu, ta đã phát ra tin tức, Hồ Sư Huynh cùng Tằng Sử Đệ đã ở nửa đường chặn hắn rồi. Lục Bình từ khi nhìn thấy hai huyền linh phái tu sĩ, trong lòng liền đã có kế mưu. Đợi đến khi giao thủ, Lục Bình liền phát hiện tu sĩ cùng hắn động thủ xem ra có tu vi dung huyết tầng 5. Nếu là ở thường ngày, bản thân hắn nói không chừng phải cùng tên này đấu một trận, cho dù không địch lại, cũng nắm chắc chạy thoát được. Nhưng ngặt một cái là bên cạnh còn có một tên tu sĩ khác có tu vi tương đương, mắt lom lom nhìn. Hắn chỉ cần trì hoãn chốc lát, không đợi tu sĩ bên cạnh xuất thủ, sợ là những huyền linh phái tu sĩ khác tiễu trừ hắn cũng sẽ chạy tới. Vì vậy, Lục Bình quyết định thật nhanh, sử dụng một tờ thủy độn phù do hắn luyện chế hướng bắc phương bỏ chạy. Phía nam là huyền linh phái địa bàn,
phía sau cùng trước mặt đều có tu sĩ truy kích cùng ngăn trở. Bản thân hắn chỉ có hướng bắc mặt bỏ chạy, mặc dù phía bắc chỉ sợ tiền đồ khó liệu. Đạo thủy độn phù này ước chừng có thể kiên trì nửa nén hương thời gian. Ngay tại lúc Lục Bình trốn ra được 10 mấy dặm, đột nhiên cảm giác chạm mặt một đạo kiếm quang chém tới, một giọng nói vang lên. Trốn chỗ nào, đi ra đi. Lục Bình thủy độn bị cắt đứt, từ trên mặt biển nhảy lên, thấy trước mặt là một gã dung huyết tầng 4 huyền linh phái tu sĩ. Ở cách tên tu sĩ này không xa, một gã huyền linh phái tu sĩ khác mặt không tỏ vẻ gì nhìn Lục Bình. Lục Bình dùng thần thức dò xét, nhất thời bị một cổ thần thức mạnh mẽ hơn ngăn trở. Lục Bình trong lòng cả kinh, biết tu sĩ này so với tu sĩ trước mắt có tu vi còn kinh khủng hơn. Tu sĩ mặt trắng trước mắt tuổi còn rất trẻ, còn hơn cả Lục Bình, nhưng đã có tu vi dung huyết tầng 4. Điều này nói cho Lục Bình biết, đây là một thiên tài. Tu sĩ mặt trắng hiển nhiên là đem Lục Bình làm thành một luyện kiếm đối thủ, vừa ra tay chính là một bộ phong lưu hói hoạt thập bát kiếm, mỗi một kiếm sử ra đều là phong độ phiên nhiên, mau lẹ dị thường, bay thẳng tới chỗ yếu hại trên người, phảng phất là gió nhẹ trên không trung đánh xoáy trò, làm cho không người nào dò ra được, và không chỗ nào là không có. Kiếm thức hoan khoái, trên không trung múa mang theo tiếng gió hú nhẹ nhàng, phảng phất tinh linh vui sướng ở trên trời hát lên ca khúc không linh. Bầu trời gió nhẹ tu tập quanh kiếm của hắn, đây là thế cảnh giới trong phong hệ kiếm pháp rồi. Lục Bình gương mặt ngưng trọng, đây là Lục Bình lần đầu tiên cùng giao thủ với dung huyết kỳ tu sĩ lĩnh ngộ thế cảnh giới. Hắn đem một đội nhãn linh đảo tế lên, sử ra kinh đào phách ngan kiếm quyết cùng tu sĩ mặt trắng đánh nhau. Từng tầng đao lãng phảng phất như biển rộng ba đào sinh sôi nảy nở không ngừng. Gió mặc dù không chỗ nào không có, nước thì lại không có lỗ nào không nhập. Hai người vào giờ khắc này không ngờ tranh đấu rằng co hắn lại. Tu sĩ mặt trắng ở thời điểm Lục Bình sử ra kinh đào phách ngạn kiếm quyết, ánh mắt sáng lên, không ngờ đụng phải một tu sĩ lĩnh ngộ thế giống như y vậy. Điều này làm cho huyền linh phái thiên tài tu sĩ vốn không có mấy chút hứng ý vẻ mặt liền rung lên. Huyền linh phái tu sĩ phía sau lược trận cũng rất lấy làm kinh ngạc. Đợi đến khi hai người đấu 7-8 chiêu, tu sĩ mặt trắng bởi vì tu vi cao hơn Lục Bình mấy tầng, đã vững vàng chiếm thượng phong. Nhưng 7-80 chiêu đã qua, tu sĩ mặt trắng vẫn chiếm thượng phong y như vậy, còn Lục Bình y như cũ không nhanh không chậm thi triển kiếm pháp của bản thân. Lúc này, tu sĩ mặt trắng mới phát giác cái tên chân linh phái dung huyết một tầng tiểu tu sĩ này pháp lực không ngờ thâm hậu như thế. Tu vi của y cao hơn tên tiêu tử này rất nhiều, lại là toàn lực công đánh, thế mà người này vẫn thần hoàn khí túc, hơn nữa kiếm thế còn như sóng lớn, một tầng tiếp theo một tầng, sóng sau đẩy sóng trước, xanh xanh không ngừng, ngăn cản thế công của bản thân y. Đồng thời, trong lúc mơ hồ còn có một cổ lực phản kích ẩn tàng dưới sóng đao kia. Chẳng lẽ tên này còn không đem hết toàn lực? Tu sĩ ta mặt trắng có chút không dám tin tưởng. Đang lúc này, Lục Bình kiếm thế đột nhiên biến đổi, phảng phất ba đào cuồn cuộn, trên mặt biển nổi lên trận gió, nước mượn gió thổi, gió giúp sóng nước. Lục Bình song đao lật ra ngập trời sóng lớn, hướng tu sĩ mặt trăng phản kích tới. Mượn thế, huyền linh phái tu sĩ lược trận sau lưng tu sĩ mặt trắng kêu lên một tiếng. Tu sĩ mặt trăng nghe được thanh âm này, ngọc diện trăng nõn càng lộ ra vẻ trắng hơn, là trắng nhợt. Thế cục trong nháy mắt đổi ngược, vốn là đang chiếm thượng phong, tu sĩ mặt trắng trong giây lát bị Lục Bình mang theo từng tầng đao lãng áp chế xuống, chỉ còn có lực chống đỡ. Chẳng qua là tu sĩ mặt trắng dù sao cũng tu vị thâm hậu, mặc dù rơi vào thế hạ phong, nhưng cũng không phải là Lục Bình trong thời gian ngắn có thể chiến thắng. Huống chi, bên cạnh còn có một huyền linh phái tu sĩ tu vị cao hơn. Đang lúc này, huyền linh phái tu sĩ lực trận phảng phất đã không nhìn được, ngón giữa và ngón cái trong tay phải bắn ra, trên mặt biển đột nhiên nhảy lên một đoàn nước biển, trong khoảnh khắc hóa thành một thanh tam lăng thứ trong suốt long lanh, hàn quang lòe lòe, hướng về phía cổ họng Lục Bình bay tới. Tam lăng thứ còn cách mấy trượng, Lục Bình liền cảm giác một cỗ khí thức xâm sầm lạnh lẽo đâm vào cổ họng mình, liền hú lên quái dị,
phất tay ném ra 2 tờ phù lục hóa thành 2 mặt thủy thuẫn một trước một sau ngăn ở trước mặt Lục Bình. Đồng thời, hắn nhảy mạnh vào trong nước biển, đem một tờ thủy độn phù vỗ ở trên người, lần nữa hóa thành một đoàn nước chảy hướng phía tây bắc bỏ chạy. Tam Lăng Thư bị 2 mặt thủy thuẫn cản một cái, đợi đến khi đánh nát 2 lá chắn tạo thành từ nước này, Lục Bình đã đảo chi yêu yêu. Tu sĩ mặt trắng thua trong đấu kiếm, tâm tình phiền não, hung hãn nói. Thật là giàu hoạt tiểu tử, cũng chỉ biết trốn thôi sao. Lãnh Khốc tu sĩ bên cạnh nhìn hắn một cái, nói. Nếu không phải người kiên chỉ muốn cùng hắn đánh nhau một trận, nơi nào có thể để cho hắn sống rời khỏi nơi đây. Bất quá hắn cũng chạy không được bao xa, Bàng sư huynh đã đuổi theo. Với Bàng sư huynh dung huyết hậu kỳ tu vi và tốc độ, cho dù người này có nhiều thủy độn phù hơn nữa cũng uổng công. Tu sĩ mặt trắng nghe Lãnh Khốc tu sĩ nói như vậy, tâm tình phiền não đột nhiên bình thường lại không ít, nói. Cái đó cũng phải. Lục Bình lúc này còn không biết, khảo nghiệm lớn nhất trong đợt truy sát hắn lần này đã ở nửa đường chờ sẵn hắn rồi. Lục Bình mới vừa rồi cùng tu sĩ mặt trắng đấu kiếm tựa hồ lại có tiến bộ. Trong lúc nhất thời, hắn quên cả chạy trốn, đắm chìm ở trong quá trình lĩnh ngộ kiếm pháp, cho đến khi Lãnh Khốc tu sĩ ở một bên xuất thủ, Lục Bình mới giật mình cảnh giác, nhanh chóng chạy trốn. Nếu không phải đối phương lần này sai lầm, bản thân hắn dù có thể đào tẩu, cũng phải lột mấy tầng ra. Một đạo khí thế đột nhiên ở trước mặt Lục Bình bộc phát, nước biển ở trước mặt phảng phất đột nhiên đọng lại. Lục Bình bất đắc dĩ đành phải lần nữa cắt đứt thủy độn, nhảy ra khỏi mặt biển. Lại thấy trước mặt hắn có một tên huyền linh phái tu sĩ chắp tay đứng thẳng. Tên tu sĩ này trong ánh mắt mang theo một chút ngạc nhiên, tựa hồ đang suy đoán Lục Bình dung huyết một tầng tu vi thì làm thế nào có thể thành công trốn khỏi 4 vị sư đệ của y vây công. Lục Bình lúc này trong mắt cũng chỉ có kinh hãi. Trong thần thức mà bản thân hắn cảm nhận được, một đạo tinh khí thẳng tắp ở trên đỉnh đầu tu sĩ này xông thẳng lên trời. Tinh khí lang yên, đây là dung huyết hậu kỳ tu sĩ mới có thể đem tự thân huyết mạch chi linh lực khổng lồ ngưng tụ mà thành tinh khí lang yên. Lần này Lục Bình tựa hồ tai kiếp khó thoát rồi. Lục Bình không nói hai lời, vẫn chạy trốn như cũ, lần này ngay cả dũng khí ra tay đánh nhau cũng không có. Dọc đường, Lục Bình bị 3 lần đánh chặn, cảm giác thực lực của hắn nếu như chống lại dung huyết tầng 4 tu sĩ có lẽ có thể chiếm được thượng phong, dung huyết tầng 5 thì chỉ có thua, nhưng có thể toàn thân thối lui. Nhưng trước đó Lãnh Khốc tu sĩ áp trận cho tu sĩ mặt trắng vừa ra tay, Lục Bình liền cảm giác đối dung huyết 6 tầng tu sĩ bản thân hắn khó có thể ngăn cản. Bây giờ khi gặp một vị dung huyết hậu kỳ tu sĩ, Lục Bình biết bản thân hắn chỉ có trốn, một khi xuất thủ chỉ có chết. Lục Bình bây giờ hy vọng bản thân hắn có thể kéo dài thời gian nửa canh giờ. Chỉ cần nửa canh giờ qua đi, vòng vây huyền kỳ đảo bị cởi ra, hắn có lẽ sẽ được cứu. Tuy nhiên, sau khi Lục Bình sử dụng xong một đạo thủy độn phù, nhảy ra khỏi mặt nước, đã nhìn thấy sau lưng một đạo thân ảnh vẫn chắp 2 tay như cũ, đạp sóng biên, bám sát phía sau hắn mấy trượng. Thấy Lục Bình nghiêng đầu nhìn lại, kẻ đó còn hướng về phía hắn cười cười. Lục Bình lúc này thật có chút rợn cả tóc gáy, người này không ngờ có thể đuổi theo với tốc độ ngang bằng thủy độn phù. Lục Bình lần nữa nhảy xuống nước, đem một tờ thủy độn phù cuối cùng vỗ lên trên người, đợi đến khi ra ngoài 10 mấy dặm dừng lại, sau lưng vẫn là tên dung huyết hậu kỳ huyền linh phái tu sĩ kia. Lục Bình miễn cưỡng khiến cho bản thân trấn định lại. Ngay sau đó, hắn đem một tờ đỏ phù lục đỏ như màu máu vỗ ở trên người, chính là huyết độn phù mà trước đó Trung Kiếm đưa cho hắn. Lục Bình hóa thành một đạo huyết quang tiếp tục chạy thục mạng. Huyền linh phái tu sĩ rốt cục nhíu mày, dưới chân đột nhiên xuất hiện một con đại nhạn. Con đại nhạn này có dung huyết kỳ tu vi, rõ ràng là linh thú do tu sĩ nuôi dưỡng. Đại nhạn một tiếng ré dài, 2 cánh chớp lên, mang theo tu sĩ tiếp tục đuổi theo hướng Lục Bình chạy trốn, cũng trong nháy mắt biến mất ở đường chân trời. Lục Bình lần này trốn đi gần 100 dặm, tờ huyết độn phù này uy lực hiên nhiên so với thủy độn phù do bản thân hắn chế luyện tốt hơn rất nhiều. Lục Bình lần nữa hướng sau lưng nhìn lại, thấy được trên mặt biển trống không, mới vừa thở phào một cái,
đột nhiên nghe trên bầu trời ngoài mấy dặm có một tiếng ré dài. Một con đại nhãn mây trượng lớn nhỏ đang hướng phía hắn bay tới. Tu sĩ ngồi xếp bằng phía trên không phải là Huyền Linh phái tu sĩ thì còn là ai? Lục Bình thầm mắng một tiếng, tay phải nắm chặt thành quyền, đấm lên lồng ngực của mình một cái, há mồm phun ra một ngụm máu tươi, thân hình lần nữa hóa thành một đạo huyết quang, hướng phía tây lần nữa bỏ chạy. Đây là lần đầu tiên sau khi Lục Bình đạt tới dung huyết kỳ sử dụng huyết độn bí thuật. Dung huyết kỳ thi triển bí thuật hiển nhiên so với luyện huyết kỳ mạnh gấp trăm lần. Đợi đến khi Lục Bình dừng lại, vô luận là trên bầu trời hay là trên mặt biển không còn thân ảnh của Huyền Linh phải dung huyết hậu kỳ tu sĩ nữa, Lục Bình lần này rốt cục có thể thở phào một cái. Nhưng xem ra vô luận là thủy độn phù, hay là huyết độn phù, hay là dòng máu của bản thân hắn sử dụng ra huyết độn bí thuật, phương hướng hắn trốn chạy thủy chung không thay đổi. Nếu Huyền Linh phái tu sĩ thủy chung theo phương hướng này truy đuổi, hắn khó có thể chạy thoát. Vì vậy, Lục Bình ngoan tâm, bất chấp bản thân đã bị thương, lần nữa ói ra một ngụm máu tươi, thi triển huyết độn thuật lần nữa. Lần này hắn thay đổi phương hướng, đợi khi dừng lại, đã đến một chỗ hải vực xa lạ. Lúc này Lục Bình đã bị thương càng thêm thương, đây là lần đầu tiên kể từ khi trở thành tu sĩ cho tới nay, hắn bị thương nặng đến như thế. Hơn nữa, hắn là dưới sự truy đuổi của người, tự bản thân làm cho bản thân bị thương. Nhưng hắn có thể từ trong tay dung huyết hậu kỳ tu sĩ trốn thoát, cũng đủ để lấy làm kiêu ngạo. Huyền Linh phái tu sĩ ngồi trên đại nhãn linh thú trực tiếp hướng về phía Lục Bình trốn chạy đuổi theo hơn 100 dặm. Nhưng trên mặt biển vẫn không thấy thân ảnh của Lục Bình. Không cam lòng, tên tu sĩ này lại ở phủ cận phương viên mười mấy dặm tìm tòi một hồi, vẫn không có kết quả gì, lúc này mới xác định Lục Bình đã trốn thoát khỏi tay y. Y không khỏi hận hận thầm mắng mình không dứt, lần này để cho một dung huyết một tầng tiểu tử chạy thoát, thật là quá mất mặt. Đang suy nghĩ sau khi trở về làm thế nào hướng môn phái trưởng bối giao phó, như thế nào để khỏi bị cung cấp, sư huynh đệ nhạo báng thì, tu sĩ đột nhiên nhìn thấy từ chân trời một đạo truyền âm pháp kiếm hướng bản thân y bay tới. Tu sĩ đem pháp kiếm tiếp lấy, nghe pháp nội dung trong kiếm, sắc mặt đột nhiên biến đổi. Vòng vây quanh Huyền Kỳ Đảo đã bị phá, Chân Linh phái đã thông qua truyền tống trận đại cử viện quân, thế công của bản phái vào Huyền Kỳ Đảo đã thất bại. Đáng chết, không ngờ bị mấy tên dung huyết sơ kỳ tiểu tử làm hư đại sự. Y bây giờ phải lập tức muốn Huyền Linh phái hải vực ở Nam Bộ thối lui. Nếu vạn nhất đụng phải Chân Linh phái đoán đan kỳ tu sĩ, trong tình huống tâm tình không tốt, người ta không chừng tiện tay giết chết hắn, như vậy là thua thiệt lớn rồi. Mặc dù tu luyện giới có quy củ, đoán đan chân nhân không được tùy ý xuất thủ đối với dung huyết kỳ tu sĩ. Nhưng ở hoang hải viễn vực này, nếu y lỡ chết đi, ai lại đi truy cứu trách nhiệm với một vị chân nhân chứ? Huống chi, bản thân y bây giờ rút đi, cũng có nguyên nhân là nhiệm vụ chưa hoàn thành. Lại không nói Huyền Linh phái đệ tử rối rít rút đi, lúc này Lục Bình đang một bãi san hô tiều trên biển chữa thương. Cũng may Lục Bình luôn luôn tâm niệm là có chuẩn bị thì vô hại, trên người lúc nào cũng mang theo đan dược chữa thương thượng hạng. Những thứ này tốn hao một lượng linh thạch lớn nhưng đổi lại hiệu quả đan dược đáng đồng tiền. Vừa uống vào, liền đem thương thế bên trong cơ thể Lục Bình áp chế lại. Chẳng qua là Lục Bình lần này thi triển huyết độn thuật, chẳng những mất một lượng máu lớn, quan trọng hơn chính là đả thương nguyên khí, không tu dưỡng 1-2 tháng đừng nghĩ khôi phục như lúc ban đầu. Đang ở Lục Bình lặng lặng vận chuyển, Lâm Hải Thính đào quyết, hấp thu 2 khối trung phẩm linh thạch trong tay, chậm rãi phối hợp đan dược lực trị liệu thương thế trong cơ thể. Một đạo thần thức khổng lồ đột nhiên từ ngang trời xa quét qua, ở trên người Lục Bình ngừng lại một chút. Sau đó, một giọng nói ôn hòa đột nhiên ở bên tai Lục Bình vang lên. Tiểu tử, thì ra là người ở nơi này. Lục Bình đã đem linh thạch trong tay vứt đi, chuẩn bị lần nữa thi triển huyết độn thuật chạy trốn. Chỉ nghe thanh âm đó cười nói tiếp, tiểu tử không cần khẩn trương, ta là sư thúc của ngươi. Lục Bình lúc này mới phản ứng lại, tu sĩ có loại thần thức cường độ này chỉ có thể là đoán đan chân nhân. Nếu là Huyền Linh phái tu sĩ, hắn đã sớm mất mạng rồi, nơi nào còn có thể nói chuyện phiếm.
Lục Bình trấn định lại, đứng ở trên san hô tiểu chờ vị chân nhân hàng lâm. Một trận gió nhẹ thoáng qua, Lục Bình thấy hoa mắt, liền nhìn thấy một trung niên nam tử có 3 chòm râu dài, phảng phất như bác học hồng nho vậy, đang đứng ở trước mặt hắn. Người chính là Lục Bình. Ta tên là Khương Huyền Lâm. Khương Huyền Lâm chân nhân vô cùng hứng thú nhìn cái vị tu sĩ trẻ tuổi này. Trên người hắn mang thương, hiển nhiên là hậu di chứng do thi triển bí thuật. Có thể tránh được Huyền Linh phái dung huyết trung hậu kỳ tu sĩ tập thể đuổi giết, hiển nhiên là có một ít bí mật thủ đoạn. Lục Bình ra mắt chân nhân, không biết vòng vây quang huyền kỳ đảo như thế nào rồi. Mấy vị đồng bạn của đệ tử tình huống như thế nào? Lục Bình cấp thiết hỏi. Khương chân nhân tán thưởng cười cười, đáp, vòng vây quanh huyền kỳ đảo đã vỡ, mấy đồng bạn của người bình yên vô sự. Mấy tên chú đảo luyện huyết kỳ đệ tử cũng trở lại huyền kỳ đảo. Hiện bây giờ, Huyền Linh phái đã hướng về phái Nam mà lui. Đợi đến khi Lục Bình đem mọi sự trải qua sau khi bị đuổi giết trên biển hướng Khương chân nhận giảng thuật Tô sơ qua, Khương chân nhân đã mang hắn trở lại trên Tô huyền kỳ đảo. Điều này làm cho Lục Bình lại một lần nữa kinh dị cho thông thiên pháp lực của Đoán Đan chân nhân. Hắn phải dùng nửa canh giờ, mất 5 sau tờ phù lục, thi triển 2 lần bí thuật để đi đoạn đường này, thì Khương chân nhân chẳng qua là trong lúc hắn kể lại chuyện của mình liền bay về đến đích. Sau khi trở lại huyền kỳ đảo, Lục Bình liền được Lưu Tiên Trưởng an bài đến một phòng tu luyện bế quan dưỡng thương. 2 tháng kế tiếp đó, hắn một mực bế quan. Trong lúc ấy, Diêu Dũng cùng sư huynh đệ của phân đội thứ 7 đều đến thăm, chẳng qua là thiếu đi Thất huynh trưởng. Vị huynh trưởng này trong đợt tào thanh của Huyền Linh phái vừa rồi đã vẫn lạc. Mọi người nói chuyện về cuộc sống an bình trước đó của biệt viện, lại nói tới cái chết của Thất huynh trưởng và thở dài không dứt, ngay cả Lý Thành vốn không hợp với Lục Bình cũng trầm mặc không nói. Cũng may Sử Linh Linh thấy không khí lúng túng, vội vàng đề cập đến lần này môn phái sẽ tiến hành tưởng thưởng đối bọn Lục Bình 5 người có công trong việc giải trừ vòng vây huyền kỳ đảo. Mọi người lúc này mới xôn xao hẳn lên, rối rít suy đoán nội dung tưởng thưởng. Hồ Lệ Lệ cùng Trung Kiếm cũng đến thăm Lục Bình. Trung Kiếm còn mang đến bạn gái của hắn chính là Mã Ngọc. Mã Ngọc có dung huyết tầng 2 tu vi, là kẻ xuất sắc trong hàng đệ tử trên lớp của Lục Bình. Lục Bình cười đùa với Trung Kiếm, bảo y nỗ lực, nếu không sẽ bị Mã Ngọc sư tỷ càng kéo càng xa, chẳng phải là mất mặt lắm sao. Trung Kiếm lần trước bị Lục Bình đùa giỡn về chuyện 2 người, da mặt đã dày hơn, chỉ ha ha cười to nói không vấn đề, ngược lại Mã Ngọc thì đỏ mặt tía tai. Hồ Lệ Lệ hướng Lục Bình kể về tình huống của Huyền Linh phái cùng Chân Linh phái trong khoảng thời gian này. Lần trước Huyền Linh phái sau khi thối lui, 2 phái liền ở hải vực tiếp giáp triển khai đối chiến, mỗi ngày đều có tu sĩ ở trên mặt biển chém giết, thỉnh thoảng có tin tức tu sĩ vẫn lạc truyền về. Nhưng nói tóm lại, song phương vẫn còn có khắc chế, không xuất hiện Đoán Đan chân nhân đấu pháp tình huống. Dĩ nhiên, cũng có thể là song phương đều có mưu đồ sâu hơn. Bất quá điều này không thuộc vấn đề suy tính của Lục Bình cùng mọi người ở đây. Lục Bình hỏi về tình huống thương vong, Hồ Lệ Lệ đối với những điều này quả nhiên để ý, nói, Chân Linh phái dung huyết kỳ tu sĩ vẫn lạc hơn 50 người. Huyền Linh phải nhiều hơn một chút, phải hơn 70 người. Ngoài ra, huyền kỳ đảo phụ cận hải vực các loại tư nguyên cùng vị hình đảo hạ hạt trên căn bản đều bị cướp sạch qua một lần, tổn thất không ít linh thạch. Lục Bình dặn dò Hồ Lệ Lệ đem tình huống yêu tộc xuất hiện ở huyền kỳ đảo hải vực báo cáo cho môn phái trưởng bối. Đây vốn là phát hiện của bản thân hắn, chẳng qua Lục Bình một mực bởi vì lấy được Thịnh Đào động phủ truyền thừa mà đối với Hồ Lệ Lệ có chút áy náy. Vì vậy, hắn để cho nàng đem sự phát hiện của bản thân báo cáo lên. Hơn nữa, Hồ Lệ Lệ đối với thế cục nắm chặt và rất có kiến giải riêng, hy vọng có thể đưa khiến môn phái cao tầng coi trọng đối với nàng. Thương thế của Lục Bình kỳ thực chỉ dùng 1 tháng là điều dưỡng khỏi. Là công thần lớn nhất cho lần giải vây huyền kỳ đảo này, sau khi Lục Bình bị thương trở về, liền được môn phái ban thưởng đan dược chữa thương thượng hạng. Sở dĩ hắn một mực ở lại trên huyền kỳ đảo là vì tu vi của hắn trải qua phen tranh đấu đột nhiên tăng trưởng. Cộng thêm trong 1 năm sau khi đột phá dung huyết kỳ này,
Lục Bình cơ hồ không gián đoạn sử dụng các loại đan dược để tu luyện. Nên lúc này, hắn đã đạt đến dung huyết tầng 1 bình cảnh, tùy thời đều sẽ đột phá đến dung huyết tầng 2. Lục Bình sau khi thương thế lành, Diêu Dũng, Hồ Lệ Lệ cùng mọi người lần nữa rủ nhau đến thăm. Lần này, phần thưởng của môn phái đối với bọn họ cũng đã ban xuống. Thủy Thu Hồ Lệ Lệ sau khi đem yêu tộc xuất hiện tình huống báo lên, quả nhiên được môn phái coi trọng, đồng thời cũng bị yêu cầu nghiêm khắc giữ bí mật. Môn phái thưởng cho nàng 3.000 linh thạch, cam kết tưởng thưởng cho Hồ Tô Lệ Lệ 2 viên dung huyết đan, giúp nàng đột phá dung huyết kỳ. Lần này sau khi thăm Lục Bình, nàng sẽ phải bế quan đột phá. Mọi người dĩ nhiên là muốn chúc mừng nàng dung huyết thành công. Lục Bình còn đem tích tồn của bản thân hắn là 2 bình hồn huyết đan đưa cho Hồ Lệ Lệ, tự nhiên khiến cho đồng bạn một trận hâm mộ. Trung Kiếm nhận được 3.000 linh thạch, 2 bình dung huyết kỳ đan dược, một thanh thượng hạng trung cấp thổ chức tính phi kiếm cùng một tờ cực phẩm huyết độn phù. Huyết độn phù là đền bù tổn thất của hắn. Hắn nửa đường bị nhóm Lục Bình cứu được, sau mới tham dự vào, cho nên công lao nhỏ hơn một chút, nhưng những phần thưởng này cũng khiến cho các sư huynh đệ cùng cấp vô cùng hâm mộ rồi. Đỗ Phong được tưởng thưởng 3.000 linh thạch, 2 bình dung huyết kỳ đan dược cùng một chuỗi thượng cấp pháp khí phi hồng kiếm. Chuỗi phi hồng kiếm này phẩm chất thượng thừa, nghe nói còn có khả năng tiến thêm một bước. Trong mọi người phải kể Diêu Dũng vận khí tốt nhất, trừ 3.000 linh thạch, 2 bình dung huyết đan cùng một chuỗi thượng cấp xích hổ kiếm, hắn còn chiếm được Khúc Chân Nhân thưởng thức, bị Khúc Chân Nhân thu làm đệ tử ký danh, đợi đến khi đột phá dung huyết trung kỳ, liền có thể chính thức bái Khúc Chân Nhân làm sư phụ. Chính là bây giờ, hắn cũng có thể thường được Khúc Chân Nhân chỉ điểm, tu vi tiên cảnh nhất định sẽ tăng nhanh không ít. Trong 5 người, công lao lớn nhất phải kể tới Lục Bình. Lục Bình trong lần hành động này có thể nói là không chút thu hoạch, ngược lại còn bị người đuổi giết mấy trăm dặm, đem bản thân hắn luyện chế mấy tờ dung huyết kỳ phù lục dùng hơn phân nửa, phù bảo cũng dùng để đánh tan phong tỏa pháp trận, còn suýt nữa mất tánh mạng, cuối cùng trả giá bằng trọng thương. Nghe nói tưởng thưởng liên quan tới Lục Bình được Huyền Dung chân nhân cùng Khương Huyền Lâm chân nhân đều lên tiếng, hy vọng môn phái có thể trọng thưởng. Trên Huyền Kỳ Đảo, đám tu sĩ lần này có thể nói đều thừa tình của Lục Bình, môn phái tự nhiên cũng chỉnh trọng cân nhắc. Quyết định sau cùng là thưởng 5.000 linh thạch, 3 bình dung huyết kỳ đan dược, một tờ đoán đan tầng một phụ bảo hoàn hảo, đồng thời có thể ở trên Thiên Linh Sơn dung huyết bảo hố tự do chọn 3 dạng vật phẩm. Tưởng thưởng như vậy có thể nói là khiến cho dung huyết hậu kỳ tu sĩ đều phải đỏ mắt, nhưng nghe nói Khương Huyền Lâm chân nhân còn lẩm bẩm một câu, chỉ có 3 món A, trong dung huyết khố có vật gì tốt chứ? Lục Bình không biết dung huyết khố là cái gì và ở đâu. Hồ Lệ Lệ hướng hắn giải thích, mỗi môn phái đều có bảo hố dùng làm nơi chứa môn phái tu luyện tư nguyên trừ bị. Dung huyết khố chính là một trong trừ bị bảo hố của chân linh phái. Chẳng qua là trong cái bảo hố đồ vật một loại đều là những thứ dành cho dung huyết kỳ tu sĩ có thể ứng dụng, vì vậy được gọi là dung huyết khố. Liên quan tới cách nói của Khương Huyền Lâm chân nhân, Lục Bình ngược lại có cái nhìn rộng mở. Dung huyết khố ở trong mắt Khương chân nhân tự nhiên không coi vào đâu, nhưng đối với hắn thì khác. Nếu như cho Lục Bình cái gì thiên tài địa bảo thật, sợ rằng hắn cũng không năng lực giữ được. Giảm đi tiêu chuẩn tưởng thường, đạm hóa lực chú ý Lục Bình trong mắt các tu sĩ thật ra là một loại yêu ái và bảo hộ đối với Lục Bình. Những phần thưởng này đều phải chờ tới khi Lục Bình chữa khỏi thường thế xuất quan mới có thể nhận lấy. Lục Bình ngược lại không gấp, trước mặt trọng yếu nhất là đem tu vi đột phá đến dung huyết tầng 2. Lần này sự kiện Huyền Kỳ Đảo có thể nói lại một lần nữa khiến cho Lục Bình thấy được sự tàn khốc trong tu luyện giới cùng sự bất đắc dĩ do tu vi thấp của bản thân. Điều này làm cho Lục Bình kiên định tiến thắng trên con đường tu luyện đến cao phong, giúp hắn thêm quyết tâm cùng dũng khí. Quá trình Lục Bình đột phá dung huyết tầng 2 vô thanh vô tức, không chút chờ cách, phảng phất hết thảy thủy đáo cử thành vậy. Trong huyết mạch cũng không xuất hiện tình huống căn cơ huyết mạch thôn phệ những huyết mạch khác. Nhưng nó cũng không dung hợp bất kỳ một huyết mạch nào, trực tiếp đang ở trong tâm tạng không gian tạo thành viên dung huyết châu thứ hai. Lục Bình dung huyết châu vượt xa so với tu sĩ bình thường,
xấp xỉ cùng 4 viên dung huyết châu của Bích Hải Linh và dung huyết tầng 4, so với dung huyết châu của Kiều Hy bằng dung huyết tầng 3 và của một con Bích Hải Linh xà khác còn lớn hơn. Cảm thụ thần thức bao phủ phạm vi đã đạt tới 40 trượng, cùng trong huyết dịch hàm chứa cuồn cuộn pháp lực, Lục Bình tâm tình tự nhiên thoải mái, liền ở bên ngoài phòng tu luyện trong lúc bế quan luyện kiếm pháp. Một bộ Loạn Thạch Xuyên không kiếm quyết thi triển xong, Lục Bình đổi lại nhận linh đao, bắt đầu thi triển Kinh Đào Phách Ngạn kiếm quyết. Lục Bình bây giờ đối với hai bộ kiếm quyết này lĩnh ngộ càng ngày càng sâu. Loạn Thạch Xuyên không kiếm quyết, nặng về khí thế cùng lực bộc phát, là một loại tốc chiến tốc thắng kiếm pháp. Kiếm pháp thi triển ra, sẽ có khí khái nhất vãng vô tiền. Kinh Đào Phách Ngạn kiếm quyết thì ngược lại, đây là một loại kiếm pháp lấy yếu thắng mạnh, nặng về pháp lực trùng điệp không dứt, giống như từng tầng sóng nhỏ cọ rửa cự thạch bên bờ biển, xứng với tinh thần kiên nhẫn cùng bách chiết như nước nhỏ lâu ngày xuyên qua đá vậy. Lục Bình trong quá trình cùng Huyền Linh phái tu sĩ mặt trắng đấu kiếm, đã từng mông lung lĩnh ngộ một cảnh giới khác của thế. Lần này mượn diễn luyện Kinh Đào Phách Ngạn kiếm quyết, Lục Bình lần nữa tiến vào cảnh giới này. Thế cảnh giới chia làm 3 loại, loại thứ nhất gọi là sinh thế, chính là trong khi bản thân hắn thi triển pháp quyết sinh ra một loại đại thế sở su cảnh giới. Đến loại thứ hai, có thể mượn lực của người khác, thậm chí là pháp quyết của địch nhân để cường hóa pháp thuật của bản thân rồi dùng để phản chế địch nhân. Điều này rất giống với đạo lý, lấy đạo của người hoàn trả cho người, gọi là tá thế, hay là mượn thế. Loại thứ ba, đại thế cảnh giới, lúc pháp thuật thi triển ra giống như sự vật tồn tại trong trời đất này vốn không thể dung chuyển vậy. Đến cảnh giới này, thường thường có thể ở trong đấu pháp sinh ra hiệu quả không đánh mà khuất phục địch nhân. Những phần thưởng khác của Lục Bình đã được Lưu Tiên Trưởng đưa tới, 5.000 linh thạch tưởng thưởng khiến cho tài sản của hắn sắp vươn tới con số 2 vạn linh thạch. 3 bình dung huyết đan dược mang tên Chu Linh Đan so với Phục Linh Đan còn tốt hơn không ít. Tờ phù bảo còn nguyên vẹn bên trong phong ấn là một loại hỏa diễm phiến, là kim đan kỳ pháp thuật. Dung huyết khố ở trên Thiên Linh Sơn, Lục Bình còn phải trở về Chân Linh Đảo. Đây là Lục Bình lần thứ 2 đi tới Thiên Linh Sơn, lần này là Lục Bình đơn độc tới. Tham lam hô hấp linh khí nồng nặc trong Thiên Linh Sơn, Lục Bình thầm nghĩ, phải mau chóng đem 2 vị hình linh mạch dịch truyền đến động phủ của hắn trên Hoàng Ly Đảo. Nếu không, tiến độ tu luyện của bản thân hắn khó tránh khỏi bị các sư huynh đệ ở khai ích động phủ trên Thiên Linh Sơn vượt qua. Dung huyết khố thành lập ở cách Thiên Linh Điện không xa, nằm giữa sườn núi, có thể thấy được môn phái đối với Trừ Bị Bảo Khổ coi trọng thế nào. Lục Bình hướng một vị dung huyết hậu kỳ tu sĩ trông chừng bảo khố nộp bằng chứng do môn phái phát cho. Vị tu sĩ này hiển nhiên cũng nhận được môn phái thông báo, hứng thú nhìn Lục Bình vài cái, mới dẫn hắn đi tới trước cửa bảo khố. Bảo khố bị một đạo trận pháp tỏa phức tạp bao trùm. Lục Bình dùng thần thức thăm dò, phát hiện bên trong xoay chuyển trăm vòng, Lục Bình thiếu chút nữa bị lạc ở trong trận pháp. Thật vất vả mới thoát khỏi trận pháp ảnh hưởng, lắc đầu có chút say sẫm, Lục Bình phát hiện mấy vị đồng dạng là dung huyết hậu kỳ tu sĩ không biết từ nơi nào đi ra, một người cầm một cái pháp khí hình chìa khóa, cùng chung sức đem bảo khố đại môn mở ra. Bảo khố chỉ cho phép một mình Lục Bình đi vào. Thời điểm hắn đi vào cửa bảo khố, một đạo thần thức kinh người đột nhiên bao phủ khắp người hắn. Từng có loại kinh lịch này, Lục Bình âm thầm chắt lưỡi, trông chừng dung huyết khố chính là một vị đoán đan kỳ chân nhân rồi. Dung huyết khố là ở trên sườn núi của Thiên Linh Sơn khai ích một huyệt động to lớn, bên trong trên thạch bích vây quanh rất nhiều Dạ Minh Châu, khiến cho trong bảo khố sáng choang. Lục Bình đi ở trong bảo khố, bị lượng vật tư khổng lồ trong kho kinh hãi ngây người. Nơi để các loại quáng thạch không có một khối quang thạch, mà chỉ có từng chiếc chữ vật đại xếp ngay ngắn, trên có dán ghi chú, ghi rõ loại quáng thạch nào trong này. Lục Bình cầm lên một chữ vật đại khai có ghi, huyền thiết, mở ra xem, bên trong có trứng trên 100 khối. Mà chữ vật đại nơi này có mấy trăm, cơ hồ dung huyết kỳ cần dùng đến loại linh quáng nào, nơi này đều có chuẩn bị. Những chỗ khác ví dụ như linh thảo khô, đan dược khô, pháp khí khô, phù lục khô, trận bán khô, linh thú noãn khô, bí kíp khô,
linh tài khu vân vân, mỗi khu lại phân ra nhỏ hơn nữa. Ví dụ như đan dược khu liền chia làm tu luyện hạng, chữa thượng hạng, phục linh hạng, tạp loại hạng vân vân, mà trong tu luyện hạng lại chia làm tiền, trung, hậu kỳ 3 loại cùng đột phá bình cảnh loại cộng 4 loại khác nhau, sau đó mới là tên cụ thể của đan dược. Hết thảy sự vật trong dung huyết khố khiến cho Lục Bình mở rộng ra tầm mắt, và giúp hắn hiểu chân linh phái là đại phái có hơn vạn năm truyền thừa có để uẩn thế nào. Hơn nữa, cái này mới chỉ là dung huyết khố, như vậy ắt là còn có đoán đan khố, pháp tướng khố. Nếu là có, thì bên trong lại là một loại tình cảnh như thế nào? Ở Bắc Hải hải vực, thế lực lớn nhất, giàu có nhất đương nhiên là Huyền Linh phái. Như vậy trong Huyền Linh phải bảo khổ lại là một loại tình cảnh như thế nào? Vào giờ khắc này, Lục Bình đối với những thứ trong bảo khố tràn đầy hướng tới. Lục Bình ở trong dung huyết khố đi tới đi lui, không ngờ không biết bắt đầu chọn lựa từ nơi nào. Thật vất vả lắm hắn mới tĩnh tâm lại, phát hiện bản thân tiến vào bảo khố đã hơn 1 canh giờ. Mà sư huynh trông chừng bảo khố cũng chỉ cho hắn 3 canh giờ. Lục Bình vốn kỳ quái tại sao dùng thời gian dài như vậy, bây giờ ngược lại cảm thấy thời gian quá ít. Lục Bình ở trong lòng âm thầm tự định xem nhu cầu của bản thân là gì. Đầu tiên hắn đi tới khu chứa khoáng thạch. Lục Bình cùng Trần Luyện chỉ đã gặp mặt 2 lần, lại bị Trần Luyện liên tục nhắc tới Thâm Hải Hàn Thiết, huống chi bản thân hắn cũng muốn nhìn một chút, sơn băng, bị luyện chế thành đỉnh cấp pháp khí có uy lực thế nào. Vì vậy, hắn ở chỗ để mấy trăm chữ vật đại chứa linh quáng tìm hàng để thiết quáng, ở tầng 3 tìm thấy kim thủy trúc tính loại, sau đó ở mấy chục chữ vật đại nơi này tìm được chữ vật đại chứa Thâm Hải Hàn Thiết. Hắn lại từ trong đó chọn lựa một khối hàn thiết lớn nhất, đặt ở chữ vật đại lúc tiến vào bảo khố đặc biệt chuẩn bị. Kế tiếp, Lục Bình phải tìm một bộ bí thuật chuyên tu luyện thần thức. Thứ nhất là vì cần luyện đan, thứ hai là vì Lục Bình thần thức vốn là thiên phú mạnh mẽ, hắn hy vọng đem loại ưu thế này tiến thêm một bước cường hóa. Thật ra thì trong Thịnh Đào Đan Kinh có một bộ tu luyện thần thức bí thuật. Đan sư Thịnh Đào cho là thần thức cường đại sẽ giúp ích cho luyện đan, làm sao không siêu tập bí pháp về mặt này. Nhưng Lục Bình sau khi xem qua bí pháp đó thất vọng không ít. Bí pháp ấy tốc độ tu luyện quá chậm, hơn nữa chỉ có thể ở dung huyết kỳ tu luyện. Hắn suy đoán khi tu vi của bản thân đạt tới dung huyết 9 tầng, thì bộ bí thuật này nhiều lắm là giúp thần thức của hắn tăng thêm khoảng cách dò xét chừng 10 trượng. Lục Bình không biết tu luyện thần thức bí thuật ở trong bí kíp khu thuộc về hạng nào, chỉ có thể đem mấy trăm chữ vật đại nhất nhất tra xem. Sau khi tốn nửa canh giờ, hắn mới ở trong đó tìm được chữ vật đại chứa tu luyện thần thức bí thuật. Điều này làm cho Lục Bình không khỏi nghĩ đến Hồ Lệ Lệ. Nữ tử này bác học nghe thấy nhiều. Sự sắc sảo và đa tài của nàng khiến hắn nghĩ đến cô vợ trẻ ở kiếp trước. Nếu như có nàng ở đây cho ý kiến, tự bản thân hắn sẽ có thể bớt đi không ít thời gian. Trong chữ vật đại chứa tu luyện thần thức bí thuật tổng cộng có mấy chục cái ngọc giản. Trong đó, tuyệt đại đa số bí thuật cùng Thịnh Đào Đan Kinh ghi lại không phân cao thấp. Mấy loại mạnh hơn một chút thì Lục Bình không thể hài lòng. Cuối cùng, hắn chỉ ở trong đó chọn lựa ra 3 cái ngọc giản. Một loại gọi là dưỡng thần thuật, là một loại thượng hạng bí thuật tuần tự tiến, không có tác dụng phụ quá lớn, chỉ cần theo từng bước tu luyện, thì trước khi tiến vào đoán đan kỳ, cao nhất có thể đem thần thức cường hóa 1/3. Loại thứ hai gọi là khoách thần thuật. Loại bí thuật này cần một loại gọi là khoách thần đan dược phụ trợ tiến hành tu luyện. Ở dung huyết kỳ có thể đem thân thức mở rộng từ 1/3 đến 1/2. Loại bí thuật thứ ba gọi là liệt thần thuật. Loại bí thuật này nghe đáng sợ, nhưng thật ra có nguồn gốc từ một loại bí thuật cực kỳ cao minh chuyên chữa trị thần thức tổn thương. Sau khi tu sĩ thần thức bị tổn thương, sử dụng loại bí thuật này, có thể ở trong thời gian ngắn đem thần thức tổn thất tu bổ trở lại. Sau đó, loại bí thuật này bị một vị thiên hạ tu sĩ cải tạo thành làm một loại tăng cường thần thức bí thuật. Chẳng qua là loại bí thuật này có 2 độ khó. Một là phải đem thần thức hoàn hảo chém đi một phần nhỏ. Đây là một loại thống khổ mà thường nhân khó có thể chịu được. Thông qua liệt thần thuật đem thần thức tu bổ xong, lại đem thần thức chém đi một phần nữa. Phản phục như vậy trải qua những cơn đau khổ này dày vò,
cho đến khi thần thức bị chém đi tích lũy đến mức tích lũy bằng một nửa nguyên thần thức. Điều khó thứ hai là cần một loại huyền cấp trung phẩm thiên địa linh vật dưỡng hồn mộc làm dung khí chứa đựng thần thức, đem thần thức mỗi lần bị chém ra nuôi ở trong dưỡng hồn mộc. Đợi đến khi thần thức tích lũy gần bằng một nửa nguyên thần, lại đem thần thức này hoàn trả lại cho nguyên thần thức. Bởi vì cả hai vốn là cùng gốc cùng nguyên, có thể dung hợp lại tốt. Như vậy, thần thức có thể tăng lên từ 1/2 đến 3/4. Chẳng qua là loại bí thuật này hiệu quả phải ở dung huyết 9 tầng sắp đột phá đoán đan kỳ lúc mới có thể thể hiện. Toàn bộ dung huyết kỳ đều là giai đoạn chuẩn bị cho loại bí thuật này. Thật ra thì 3 loại bí thuật Lục Bình cái nào cũng muốn, bởi vì 3 loại bí thuật này trừ loại thứ nhất ra, 2 loại khác đều không phải là thời gian ngắn là có thể chuẩn bị xong, đặc biệt là huyền cấp trung phẩm thiên địa linh vật dưỡng hồn mộc. Loại thiên địa linh vật này là thứ tư sĩ đoán đan trở lên ở bất cứ lúc nào đều mơ ước, làm gì để cho một dung huyết kỳ tu sĩ có thể lấy được. Dưới tình huống này, Lục Bình có thể tu luyện loại thứ nhất trước, đợi đến bản thân hắn đạt tới điều kiện của bất kỳ một trong 2 loại trong bí thuật sau, có thể trở lại nghĩ biện pháp cầu đổi bí thuật đối ứng. Có được quyết định, Lục Bình không chút do dự lựa chọn dưỡng thần thuật. Bây giờ chỉ còn lại một hạng lựa chọn, thật ra thì ở trong dung huyết hố này, thứ để cho dung huyết hậu kỳ tu sĩ động tâm nhiều vô số kể. Nhưng đại đa số chúng không phải là Lục Bình bây giờ có thể dùng được. Hắn bây giờ muốn chọn chính là thứ có thể hợp dùng nhất, rồi dùng những thứ này tìm kiếm những thứ tốt hơn kia. Giống như pháp khí vậy, đỉnh cấp pháp khí nơi này có không ít, nhưng dung huyết kỳ tu sĩ trước khi tiến vào dung huyết hậu kỳ, sợ là khó có thể ngự sử. Cho dù Lục Bình pháp lực thâm hậu, chỉ sợ cũng phải chờ tới dung huyết 5, 6 tầng mới có thể sử dụng. Lựa chọn cuối cùng khiến cho Lục Bình gặp khó khăn. Hắn lại có 3 sự tuyển chọn, đầu tiên là một loại bí tịch luyện chế dung huyết kỳ phù lục, thứ nhì là luyện đan tâm đắc để học tập luyện đan, trong đó còn phải có đan phương, loại thứ ba là lựa chọn một loại pháp khí. Vì Yên kiếm cùng Nhãn Linh đảo của hắn đều có phong thủy trúc tính, cùng bản thân hắn thuần thủy trúc tính và Lâm Hải Thính đảo quyết, không tương hợp hoàn toàn. Vì Yến kiếm lại là linh xảo hình phi kiếm, so với việc thi triển, Loạn Thạch Xuyên không kiếm quyết, là loại kiếm pháp mặt đối mặt đánh giết cũng không tương xứng. Đồng thời bản thân Lục Bình còn thiếu hụt một món thượng hạng phòng thủ pháp khí. Cứ như vậy, Lục Bình cảm thấy đầu to cả da, không biết chọn món nào, phảng phất mỗi một món đều đối với bản thân hắn hết sức hữu dụng. Suy đi tính lại, Lục Bình cuối cùng vẫn quyết định lựa chọn thuần thủy trúc tính phi kiếm. Luyện chế phù lục bí tịch trước mắt hắn không cần. Hắn đã nắm giữ mấy loại dung huyết kỳ phù lục, nhưng bây giờ chế luyện với tỷ lệ thành công còn thấp, phải chờ tiêu chuẩn luyện chế phù lục cao hơn chút rồi hắn tính tiếp. Luyện đan tâm đắc hắn đã nhờ Lý Tiên Trường tìm kiếm, tin tưởng rất nhanh sẽ có tin tức truyền tới. Hơn nữa, hắn bây giờ thuật luyện đan còn kém quá xa, cũng không cần nóng nảy. Lục Bình vốn là muốn tìm một món phòng thủ pháp khí. Nhưng gần đây kiếm thuật tiến nhanh, hắn rốt cuộc không nhịn được cám dỗ trong lòng, quyết định chọn một thanh phi kiếm. Ở pháp khí khu, tìm được phi kiếm hạng, tìm thêm đến thượng cấp pháp khí loại, từ trong chữ vật đại chứa thủy trúc tính phi kiếm cẩn thận tra xét, rốt cục chọn chúng một đôi thư hùng song kiếm. Đôi phi kiếm này hùng kiếm lớn hơn một ít, đơn độc sử dụng thích hợp với Loạn Thạch Xuyên không kiếm quyết, khi song kiếm hợp bích, Kinh Đào Phách Ngạn kiếm quyết, uy lực sẽ cao hơn một tầng. Tiếc nuối duy nhất chính là Lục Bình hiện giờ muốn thi triển thương phẩm phi kiếm vẫn còn có chút cố sức. Cho dù pháp lực của hắn hùng hậu, nhưng cần phải đạt tới dung huyết tầng 4, sau khi tiến vào trung kỳ, mới có thể hoàn toàn phát huy được uy lực của phi kiếm. Lựa chọn xong phần thưởng, Lục Bình rốt cục yên lòng có thể cẩn thận xem qua một chút các loại bảo vật trong bảo hố này. Mỗi chân linh phái đệ tử khi tu vi đạt tới luyện huyết tầng 8, liền có tư cách đi ra ngoài lịch luyện. Lúc này Tiên Trường dạy bọn họ sẽ phát cho 2 ngọc giản, một cái ghi lại chuyện gặp phải trong quá trình lịch lãm, tu luyện tâm đắc, nhân văn địa lý, cái khác ghi lại trong khi lịch lãm gặp phải các loại tu luyện tư nguyên cùng với địa lý phong mạo, phương thức thu thập, vân vân. Của những loại tu luyện tư nguyên này, cho dù là người như Lục Bình,
Những địa lý phong vật thấy qua phần nhiều là từ trong ngọc giản có được. Trước mắt, hắn đang có cơ hội kiến thức những vật thật để đả khai nhãn giới, nơi nào sẽ bỏ qua. Lục Bình tới trước khu linh thú Noãn đem các loại linh thú nhìn qua một lần, không thấy có trứng của Bích Hải linh xà còn có chút tự mừng, cho rằng rốt cục có một loại trong bảo hổ không có. Nhưng hắn lại quên là nêu trứng của Bích Hải linh xà nếu mà có, khi nào lại được đặt để chỗ này. Lại đến khu chứa linh thảo, đem các loại linh thảo mà bản thân hắn không quen biết thông qua ghi chú trên chữ vật đại nhận biết qua một lần. Đồng thời, mặt trên còn có chút giới thiệu đơn giản về dược hiệu, tự nhiên cũng khiến cho Lục Bình như nhặt được trí bảo. Lúc này thời gian đã không còn nhiều lắm, Lục Bình chỉ kịp đem khu kệ cất giữ đan dược gồm các chủng loại đan dược dùng cho tu luyện cùng với dược hiệu cao thấp nhớ một cái đại khái. Liền nghe bảo hố đã mở ra, tu sĩ trông chừng bảo hố đã đang thúc giục xúc Lục Bình nhanh chóng rời đi. Quyến luyến không thôi, rời khỏi dung huyết khố, Lục Bình đem 3 loại tưởng thưởng đã chọn ghi danh, rồi vội vã quay trở về Huyền Kỳ Đảo. Lúc này, Huyền Linh phái cùng Chân Linh phái ở trong hải vực còn đang khẩn trương giằng co, mỗi ngày đều có dung huyết kỳ tu sĩ của song phương ở trong hải vực chém giết. Bất qua đó là chuyện của dung huyết trung hậu kỳ tu sĩ, dung huyết sơ kỳ tu sĩ tiến lên thuần túy là tặng lễ cho người ta. Vì vậy, Lục Bình an lòng lý phải lợi dụng khoảng thời gian này tu luyện, đồng thời chế phù lục, luyện một chút kiếm, nghiên cứu dưỡng thần thuật, quen thuộc một chút những thứ khác trong kinh đào bát pháp, chiêu chọc một chút đại bảo, xem một chút Bích Hải linh xà trứng, hoặc là trốn trong phòng tu luyện chế một lò đan dược, cuộc sống trôi qua thoải mái, quy luật và phong phú vô cùng. Huyền Linh phái cùng Chân Linh phái ở Huyền Kỳ Đảo hải vực đại chiến dường như có xu thế trở nên kịch liệt. Đồng thời, nó lại giống như đem chiến trường nơi này trở thành thí luyện trang cho môn hạ đệ tử. Lục Bình ngày ngày có thể nhìn thấy những khuôn mặt mới từ truyền tống trận xuất hiện, gia nhập vào trong sân chơi chém giết này, và cũng có những tu sĩ đã tham gia hải vực tranh đấu từ truyền tống trận rời đi. Còn có một số tu sĩ ở lại trên Huyền Kỳ Đảo bắt đầu buôn bán đồ, có khuynh hướng đem Huyền Kỳ Đảo làm hậu cần căn cứ. Lục Bình gần đây túi lại đầy lên, ở Huyền Kỳ Đảo Lâm thời phường Thị Thu mua một ít linh dược cùng phù chỉ dùng để luyện tập thuật luyện đan cùng chế phù thuật. Lưu Tiên Trưởng tham gia mấy lần hải vực chém giết thời kỳ đầu, nghe nói chiến tích vang dội, trên tay có 5-7 tánh mạng Huyền Linh phái hậu kỳ tu sĩ, gần đây cũng bế quan. Lục Bình vốn còn tưởng rằng Lưu Tiên Trưởng bị thương, đi một chuyến đến phòng tu luyện mới biết, Lưu Tiên Trưởng do tu vi tiền nhanh, sắp đột phá đến dung huyết tầng 8. Huyền Linh phái rốt cục không nén được tức giận. Một ngày đó Phùng Hư đạo của Huyền Linh phái đột nhiên xuất thủ phế trừ tu vi của một tên chân linh phải dung huyết hậu kỳ đệ tử. Lý do là tên đệ tử này coi rẻ Đoán Đan kỳ chân nhân quyền uy, không ngờ ở trước mặt Phùng Hư đạo chân nhân miệng nói lời cuồng ngôn, uy hiếp đe dọa Huyền Linh phái đệ tử. Phùng Hư đạo chân nhân vì duy trì Đoán Đan chân nhân tôn nghiêm, không xuất thủ không được coi như trừng phạt nhẹ. Tin tức truyền tới, chân linh phái đệ tử ồn ào, đây thật là muốn cho có tội, sợ gì không có từ. Chân linh phái lập tức ở Bắc Hải liên minh khiển trách Huyền Linh phái, đồng thời chân linh phái Khương Huyền Lâm chân nhân tự bản thân tìm Phùng Hư đạo, ở trên bầu trời hải vực tiếp giáp hai phái đại chiến một trận. Ở trong đại chiến, Khương Huyền Lâm không cố ý để cho đấu pháp dư âm tán phát ra, lập tức đem Huyền Linh phái tu sĩ ở phủ cận quan chiến đập chết 3-4 tên, đều là dung huyết trung hậu kỳ tu sĩ. Song phương Đoán Đan kỳ chân nhân giao thủ, phảng phất đốt nóng không khí khẩn trương giữa hai phái. Trước đó dung huyết kỳ đệ tử ở hải vực thượng không đánh giết phảng phất chính là dự nhiệt cho Đoán Đan kỳ chân nhân giao thủ vậy. Khi Huyền Linh phải cùng chân linh phái Đoán Đan chân nhân ở Huyền Kỳ Đảo hải vực bắt đầu giao thủ, các hải vực tiếp giáp giữa Huyền Linh phái cùng chân linh phái gồm Huyền Thắng Đảo hải vực, Huyền Vân Đảo hải vực, Huyền Sương Đảo hải vực, Huyền Nguyên Đảo hải vực cũng liên tiếp triển khai đại chiến. Theo lời Hồ Lệ Lệ nói, mặc dù tranh đấu phạm vi khống chế ở 5 đảo nhỏ hải vực, nhưng song phương đầu nhập vào gần 1000 dung huyết kỳ tu sĩ ở trên bầu trời của hải vực phân phục đánh giết, thỉnh thoảng có Đoán Đan kỳ chân nhân giao thủ, không ít dung huyết kỳ tu sĩ bị trì ngư chi ương,
bị chân nhân hữu ý vô ý cho đấu pháp dư âm đánh chết. Điều này khiến cho bây giờ dung huyết kỳ tu sĩ vừa nghe đến Đoán Đan chân nhân đấu pháp, liền trốn xa chừng nào tốt chừng đó. Cùng lúc đó, ở hải vực của những Bắc Hải tông môn khác ví dụ như Thương Hải Tông cùng Thương Lãng Tông, Ngọc Kiếm Phái cùng Phi Vũ cũng xuất hiện dung huyết kỳ đệ tử giao chiến. Song phương cũng có tin đồn là xuất hiện Đoán Đan kỳ tu sĩ đối địch giằng co. Ngày 11 tháng 9, trên Huyền Kỳ đảo không khí còn như thường ngày, tu sĩ lui tới kẻ ra biển thì ra biển, kẻ làm ăn, thì chợt trên đảo bốc lên 7 đạo độn quang đủ sắc thái, hướng Nam Bộ Hải vực bay đi. Lần này, trên Huyền Kỳ đảo các vị tu sĩ nhất thời như nổ ô. Mấy ngày nay mặc dù thỉnh thoảng có Đoán Đan chân nhân ở trên biển giao thủ, nhưng song phương cũng giống như đấu tướng trước trận vậy, hôm nay người đến tìm ta, ngày mai ta tới đâu ngươi. Loại cục diện này, song phương mặc dù đều có thắng bại, nhưng không xuất hiện thương vong. Bây giờ chân linh phải 7 đại Đoán Đan chân nhân đều xuất hiện, đây là muốn chân đao chấn thương đánh cho một trận. Trong lúc nhất thời, trên đảo mọi người ai làm cái gì cũng có. Phần lớn là hướng mặt biển bay đi, không muốn bỏ qua loại đại chiến chưa từng có này. Mặc dù nguy hiểm không ít, nhưng chân linh phải lần này chủ động đánh ra, hiển nhiên là rất có phần thắng. Đám tu sĩ đều muốn khi chân linh phái đại thắng, sẽ phân được một chén canh. Cũng không thiếu tán tu sĩ có lòng trước tiên thông qua truyền tống trận rời khỏi Huyền Kỳ đảo. Cùng rời đi còn có một chút tu sĩ nhát gan, sợ bị đại chiến sau đó liên lụy đến. Một lúc lâu sau, trên mặt biển Nam phương truyền đến tiếng đấu pháp nổ ầm ĩ, xem ra là chân linh phái cùng Huyền Linh phái Đoán Đan chân nhân đã giao thủ. Tu sĩ lưu lại trên đảo đều đứng ở bờ biển, hướng hải vực Nam phương mà nhìn ngắm. Thỉnh thoảng có tu sĩ từ trong hải vực trở về mang đến tin tức mới. Tổng thể mà nói, hình như là chân linh phái khí thế cao hơn một chút, chiếm chút ưu thế. Tới buổi trưa, trên mặt biển đột nhiên truyền tới một tiếng nổ kinh thiên. Đám tu sĩ trên đảo hướng Nam Bộ Hải vực nhìn lại, chỉ thấy không biết bao xa trên mặt biển, nước biển phảng phất cũng cuốn bốc lên bầu trời, ở trên trời tạo thành một bức tường nước biển vô cùng tráng quan. Sau đó đạo tường nước này bao xuống phía dưới, tạo thành một đại thủy cầu phương viên mấy dặm. Tu sĩ trên đảo trợn mắt hốc mồm, không biết chuyện gì xảy ra, lo lắng chờ đợi tu sĩ từ trong hải vực trở về mang đến tin tức mới nhất. Vậy mà, thời gian một nén nhang đã qua, trên mặt biển không có một tu sĩ nào trở về. Trên đảo không ít tu sĩ nóng lòng quyết định tự bản thân sẽ đi ra biển xem một chút. Họ có độc thân, có lập bang kết bạn mà đi, tu sĩ trên Huyền Kỳ đảo vốn đã không nhiều lắm chợt ùn đi hết một nửa. Sau khi các tu sĩ nóng lòng này mới vừa rời khỏi Huyền Kỳ đảo, thì có chân linh phái tu sĩ bị thương lao đảo nghiêng ngã quay trở về Huyền Kỳ đảo, mang đến một tin tức đầy chấn kinh, Bắc Hải yêu tộc đại cử xâm lấn. Trong lúc nhất thời, trên Huyền Kỳ đảo trừ đệ tử ở lại giữ đảo ra, những tu sĩ khác, bao gồm cả Lục Bình trong đó, thậm chí cả Sử Linh chờ đợi dung huyết tu sĩ cũng toàn bộ hướng vào hải vực tiến phát. Bắc Hải yêu tộc là đối đầu của cả Bắc Hải Liên minh. Có thể nói Bắc Hải Liên minh sở dĩ thành lập nguyên nhân trọng yếu chính là phòng bị và cùng cạnh tranh với Bắc Hải yêu tộc. Lục Bình cùng mọi người tới gần hải vực tiếp giáp hai phái, trên mặt biển đã thành cục diện loạn chiến. Nhân tộc tu sĩ cùng yêu thú đã quấn lẫn vào thành một đoàn. Hiển nhiên yêu thú đột nhiên xuất hiện, làm rối loạn an bài của hai phái. Trên mặt biển xuất hiện không ít chân linh phái đệ tử cùng Huyền Linh phái đệ tử liên thủ cùng chung chống lại yêu thú công kích. Vào giờ khắc này, hai phái đệ tử đột nhiên kỳ quái buông bỏ cừu hận với nhau, cùng chung đối địch với yêu thú. Mọi người từ Huyền Kỳ đảo chạy tới tiếp viện không chút u buồn, rối rít gia nhập vào vòng chiến đối kháng yêu thú. Lục Bình cùng Diêu Dũng, Đỗ Phong, Trung Kiếm, Mã Ngọc, Sử Linh cùng Lãnh Thiến 7 người tạo thành một thất tinh trận đơn giản, do thực lực mạnh nhất là Lục Bình và Mã Ngọc chủ trì trận pháp vận hành, tìm hai con dung huyết sơ kỳ yêu thú đánh giết. Lục Bình 7 người thực lực thấp kém, cũng không dám đến gần chiến trường trung tâm. Chỉ ở phía bên ngoài đảo quanh, họ cũng đã giết mấy dung huyết sơ kỳ yêu thú. Điều này làm cho Sử Linh hưng phấn dị thường. Diêu Dũng cùng Trung Kiếm cũng nhiệt huyết dâng trào,
rối rít đề nghị phải xông vào chiến trường trung tâm một lần. Đỗ Phong lạnh lùng không nói, Mã Ngọc cùng Lãnh Thiến đều là thục nữ, không phát biểu ý kiến. Lục Bình đã cũng cùng dung huyết trung hậu kỳ tu sĩ giao thủ, biết đạt tới loại tu vi này, vô luận là yêu thú hay là tu sĩ, đều không phải là cái tiểu đội này của hắn có thể ngăn cản, cho nên kiên quyết phản đối. Mọi người không thể làm gì khác hơn nên thôi. Ngay vào lúc này, trên mặt biển lần nữa vang lên tiếng xé gió to lớn. Khi nhân tộc tu sĩ cùng yêu thú đại chiến trên mặt biển, liên tiếp có 3 tiếng nổ vang trời truyền tới. Đại thủy cầu ở trên bầu trời có khuôn viên mấy dặm bao phủ mặt biển, chợt 3 đạo pháp khí hư ảnh cực lớn lập lòe thoáng hiện. Đó là một kiếm, một kính, một thư, cự kiếm vụt chém ngang trời. Mặt kính phát ra một đạo bạch sắc quang trụ cực lớn. Còn trang bìa của pháp thư thì lật ra bộc phát mấy chục đạo pháp thuật có uy lực cực lớn. 3 đạo công kích đồng thời hướng thủy cầu nện xuống. Lục Bình thấy tình thế không ổn, vội vàng dẫn 6 người hướng về phía Huyền Kỳ đảo thối lui. Trên mặt biển có tu sĩ nhận định thời cơ nhanh, vội vàng tránh ra khỏi chiến trường. Chỉ thấy 3 đạo công kích nện lên trên thủy cầu, đồng thời ở giữa thủy cầu lập lòe mấy đạo quang mang, phảng phất như trong ứng ngoài hợp vậy. Thủy cầu cực lớn lung lay mấy cái, cuối cùng sụp đổ. Một lượng nước biển khổng lồ từ không trung đổ ập xuống, phảng phất như ngân hà tuôn rơi từ 9 tầng trời. Đồng thời kèm theo đó còn có một lượng lớn pháp thuật của Đoán Đan chân nhân trút xuống. Nhân yêu lưỡng tộc tu sĩ còn đang tranh đấu trên mặt biển không kịp đề phòng, mấy trăm tu sĩ của hai tộc bị nước biển nên tiến vào trong biển, hoặc là bị pháp thuật dư âm kích trúng. Không ít tu sĩ và yêu thú không thể nào từ mặt biển bay lên được nữa. Cho dù bay lên được thì cũng do tu vi thâm hậu, nhưng đại bộ phận trong số này mang theo thương tích đầy mình. Lục Bình cùng một đám tu sĩ nhận diện thời cơ nhanh, thối lui ra ngoài nhìn tràn diện chấn động lòng người này, đều có biểu tình trợn mắt há mồm, âm thầm chúc mừng cho bản thân mình đã chạy nhanh. Ở trên không truyền đến mấy tiếng quát giận dữ đinh tai nhức óc. Đồng thời còn có tiếng quát mắng của nhân tộc Đoán Đan chân nhân. Dường như hai bên đều có tổn thương. Hơn nữa hai bên đều không kềm được sự tức giận. Mặt biển đột nhiên bình tĩnh lại một cách quỷ dị. Nhân yêu lưỡng tộc đều không hẹn mà dùng hẳn tay lại, phảng phất như biểu thị một trận tranh đấu lớn hơn sẽ lập tức diễn ra. Chân linh phái tu sĩ đã hội tụ về phía hải vực của phía mình. Lục Bình đứng ở trong đám người nhìn thấy tu sĩ trên Huyền Kỳ đảo gần như đã vẫn lạc hết 1/3. Số còn lại phân nửa là mang thương tích, xem ra Huyền Linh phái cũng không tốt hơn gì. Chỉ là không biết ở bên yêu tộc tổn thất bao lớn. Nhưng yêu tộc thừa dịp hai phái không phòng bị mà đánh lén, tổn thương xem ra ít hơn một chút. Mấy trăm dung huyết kỳ tu sĩ tụ tập lại với nhau nhưng vẫn bị khí thế của Đoán Đan kỳ chân nhân trên không trung bao phủ. Không khí ở trên mặt biển áp ức vô cùng. Chính vào lúc này ở thiên không hướng Huyền Kỳ đảo đột nhiên âm ám trở lại. Bầu trời vốn có một chút mây màu, thế mà đột nhiên hoa tuyết rơi rơi. Một luồng gió lạnh thổi tới khiến Lục Bình không khỏi rùng mình, quay đầu nhìn về phía các tu sĩ khác cũng thấy họ biểu lộ vẻ kỳ quái vô cùng. Hàn phong lạnh lẽo quấn lấy đại tuyết như lông ngỗng ở trên mặt biển, hình thành một đảo kỳ quang. Đồng thời hải vực phía đông yêu tộc tụ tập lại, sóng biển cũng cuồn cuộn 3 đảo phảng phất như bị động kết vậy. Bên phía yêu tộc nhìn thấy gió tuyết cuồn cuộn kéo tới, biết đây chính là có nhân tộc cao nhân Hàn Lâm. Con nào cũng tao động hẳn lên. Chính vào lúc này, mặt biển đông phương chợt nổi lên một tiếng giống to rung trời. Một thủy trụ cực lớn từ hải diện phóng lên. Tiếp đó là một con vật khổng lồ ở ngoài mấy dặm phá nước bay ra, phảng phất như một tòa đảo đột nhiên xuất hiện trên mặt biển vậy, làm cho nước biển chấn động nhanh chóng cuồn cuộn dâng lên, ngăn chặn gió tuyết đang cuốn tới trước mặt đám yêu thú. Một thanh âm hùng tráng từ ngoài mấy dặm truyền ra. Phong Tuyết Nhị Tiên, hai người các ngươi đã sớm biết yêu tộc chúng ta sẽ đến à? Một thanh âm ôn hòa phiêu miễu truyền đến. Làm sao có thể chứ? Chẳng qua là vừa khéo gặp mà thôi. Nếu mà biết trước không kinh đạo hữu đại giá Quang Lâm, nói không chừng hai vợ chồng ta đã sớm có chuẩn bị trước rồi. Cao nhân hai bên đối đáp một câu, không nói gì thêm nữa, phảng phất như chờ đợi một ai đó vậy. Trên mặt biển, Chân Linh phái,
Huyền Linh phái, yêu tộc, ba bên giằng co với nhau. Chỉ có tu sĩ của Huyền Linh phải có chút dao động. Hiển nhiên chân linh phái và yêu tộc đều có đại nhân vật xuất hiện, trong khi đó Huyền Linh phái lại không có ai, tự nhiên thấp kém hơn một chút. Lúc này phảng phất như Huyền Linh phái tu sĩ truyền đến tin tức gì đó. Bấy giờ tiếng người xôn xao mới an tĩnh trở lại. Lục Bình khi đó phát hiện Huyền Linh phái tu sẽ có nhân số ít hơn so với chân linh phái khá nhiều. Chẳng lẽ là Huyền Linh phái tu sĩ bị yêu tộc đánh lén đã tổn thất cao hơn nhiều so với chân linh phái hay sao? Lục Bình nhớ tới bản thân cùng Hồ Lệ Lệ hướng môn phái cao tầng báo cáo và phản ứng của họ xem ra bản phái đã sớm ngầm có biện pháp ứng phó rồi. Quả nhiên chẳng mấy chốc ở Nam Phương, phía sau Huyền Linh phái tu sĩ đột nhiên chớp lên một đạo hồng quang, phảng phất như thái dương ở buổi chiều tà thoáng lên một cái vậy. Khiến cho khoảng bầu trời Nam Phương nhiễm hồng cả mấy đóa bạch vẫn ở trên đó. Một thanh âm nổi giận đùng đùng truyền tới. Chư vị đến thật sớm à. Xem ra Huyền Linh phái của ta lại chậm mất rồi. Ngữ khí trong lời nói ngoài sự kinh giận mang theo chút oán khí nhẹ nhẹ. Ở phía chân linh phái truyền tới một tiếng cười khẽ, một thanh âm của nữ tử cất lên. Cửu sư huynh, đến thật đúng lúc, nếu đã là như vậy hãy để cho bọn tiểu bối giải tán trước đi. Đến lúc này Khúc chân nhân đột nhiên xuất hiện, đối với các tu sĩ chân linh phái tụ tập, quát to. Bọn thỏ con chết bầm kia, không còn chuyện của các ngươi nữa. Mau trở về Huyền Kỳ đảo cho ta. Mọi người thuộc chân linh phái đã sớm bị không khí của đại tràng diện một ngạt khó chịu này áp cho không kịp thở, vừa nghe Khúc chân nhân lên tiếng lập tức ào ào rút lui. Huyền Linh phái và yêu tộc cũng đồng một tình cảnh như vậy. Trên đường trở về Huyền Kỳ đảo, đám 7 người Lục Bình vô cùng hưng phấn, đua nhau suy đoán cuối cùng 4 người xuất hiện đó có phải là Pháp tướng Kỳ lão tổ. Đồng thời lại than cho Đoán Đan Kỳ chân nhân cường đại, trong lời nói rõ ràng hiện vẻ ngưỡng mộ vô cùng. Lục Bình cũng chấn kinh cho những thủ đoạn của cao nhân này. Từ đầu tới cuối trừ Khúc chân nhân, trên mặt biển không xuất hiện những Đoán Đan Kỳ cao thủ khác. Thế mà mọi người phảng phất đều cảm giác được sự tồn tại của họ. Thời khắc đó, bọn họ trưởng khống cả một phương thiên địa và hướng đi của cục thế lúc ấy. Hai phái tranh đấu, chợt yêu tộc đánh lén, khiến cho họ không thể không dừng lại. Lúc này tu sĩ trên Huyền Kỳ đảo đều chờ đợi môn phái cao tầng ra lệnh suy đoán cục hướng kế tiếp của Bắc Hải. Lục Bình đối với sự nghị luận của mọi người chẳng qua là lắng nghe, thời gian còn lại thì lo chuyện của bản thân. Lưu Thiên Trường đã bị thương, lần này là thật sự bị trọng thương. Lưu Thiên Trường vốn là muốn bế quan đột phá, nghe nói yêu tộc đến tập kích cũng đã ra chiến trường. Mọi người thuộc phân đội thứ 7 đều tới thăm. Trong tu luyện thất, Lưu Thiên Trường sắc mặt vẫn còn tái nhợt nhưng thương thế đã ổn định trở lại, dĩ nhiên là có đan dược thượng hạng chữa thương. Dù sao ông ta cũng là hạch tâm đệ tử của môn phái. Mọi người hướng Lưu Thiên Trường thỉnh giáo cục thế ba bên xung đột lần này và những diễn biến có thể xảy ra tiếp theo ở Bắc Hải. Lưu Thiên Trường cũng không giấu giếm đem những gì mà bản thân ông ta biết nói qua hết một lượt. Chân linh phái quả nhiên đã sớm có sự chuẩn bị đối với việc yêu tộc đánh lén. Chẳng qua là môn phái muôn tỷ hiếm về điểm này, chỉ nói là Phong Tuyết Nhị Tiên được sự yêu thỉnh của đồ đệ là Huyền Vũ chân nhân trú ở Địa Khôn đảo mời thỉnh đến làm khách. Không ngờ lại trùng hợp với việc đánh lén Huyền Kỳ đảo, do ở gần nên liền chạy đến. Còn về việc chân linh phái sau đó có 3 Đoán Đan Kỳ chân nhân đến phá tiếp Thiên Tuyền Thủy trận, cách giải thích của chân linh phái chính là 3 người này muốn đi vào Viễn Hải thăm dò một động phủ của tu sĩ, vừa khéo đi ngang qua tiện tay phá trận. Trong khi đó, tiếp Thiên Tuyền Thủy trận, rõ ràng là trong ứng ngoài hợp bị phá đi. Nếu trước chuyện này không có sự phối hợp cực kỳ ăn ý, làm sao có thể một chiêu là phá được loại trận pháp có uy lực cực lớn như thế này. Đề cập tới thương vong, Lưu Thiên Trường thở dài một cái, nói. Huyền Dung chân nhân cùng một Đoán Đan một tầng chân nhân của bản phái đã bỏ mình. Còn có 2 vị chân nhân thụ trọng thương. Nhưng Huyền Linh phái tổn thất càng thảm trọng hơn, Đoán Đan chân nhân tổn thất hết 4 người, trong đó có một vị Đoán Đan trung kỳ chân nhân. Trọng thương thì có 3 người. Lần này Huyền Linh phái đúng là thảm rồi. Chỉ một vị Đoán Đan trung kỳ chân nhân cũng có thể sánh với 3 vị Đoán Đan tiền kỳ. Yêu tộc cũng không chiếm tiện nghi lớn cho lắm,
bị bản phái đánh chết 2 vị phủ chủ, trong đó có một vị là Đoán Đan trung kỳ. Trọng thương hết 2 vị, Huyền Linh phái cũng liều chết tiêu diệt một tên phủ chủ, làm bị thương nặng 3 tên. Trận đánh này mặc dù Chân Linh phái tổn thất ít nhất, nhưng từ chỉnh thể của Bắc Hải Liên minh và Bắc Hải yêu tộc mà xét, thì yêu tộc đã chiếm được thượng phong. Mọi người nghe Huyền Dung chân nhân vẫn lạc, đều vô cùng bi thương. Huyền Dung chân nhân do mất hết hy vọng tiến giai Đoán Đan trung kỳ. Vì vậy đem toàn bộ tinh lực đều tập trung vào bồi dưỡng nhân tài ở biệt viện, làm biệt viện viện trưởng cả 150 năm. Ngay cả Lưu Tiên Trưởng khi còn ở Chân Linh biệt viện tu luyện thì Huyền Dung chân nhân đã là viện trưởng lâu rồi. Huyền Dung chân nhân bình dị, gần gũi. Rất nhiều hậu bối đều được ông ta chỉ điểm, nhận ân huệ của ông ta. Ở trong giới đệ tử được biệt viện bồi dưỡng xuất gia có danh vọng rất cao. Đệ tử năm xưa có người hiện giờ đã trở thành Đoán Đan kỳ chân nhân bằng tu vi với ông ta rồi. Lục Bình sau khi dung huyết thành công cũng được Huyền Dung chân nhân chỉ điểm. Thậm chí còn cho môn hạ đệ tử là Ngô Tử Nghiêu cùng Lục Bình tiến vào Thiên Linh Sơn. Lục Bình lại hỏi về số lượng chiến tổn của dung huyết kỳ tu sĩ. Lưu Tiên Trưởng trầm mặc một chút, nói 700 tu sĩ đã bỏ thân hết 200, còn lại một nửa cũng bị thụ thương. Đây là vì có 200 tu sĩ ở Huyền Hoa đảo trợ chiến. Nếu không tổn thất còn lớn hơn. Lục Bình biết 200 tu sĩ của Huyền Hoa đảo chính là một hạng chuẩn bị khác của bản phái nhưng không nói phá ra. Lại hỏi về tổn thất của Huyền Linh phái, Lưu Tiên Trưởng cũng không biết tình huống cụ thể, nghe nói là 500 tu sĩ chết hết 300. Nhưng mà Huyền Linh phái sẽ không công bố tổn thất của mình. Cho dù là miễn cưỡng công bố thì số lượng thương vong cũng giảm đi một nửa. Nếu không đối với sĩ khí của bản phái sẽ đả kích rất lớn. Sử Linh Linh hưng phấn hướng Lưu Tiên Trưởng khoe công, nói bản thân một nhóm 7 người của nàng liên thủ giết chết 6 con dung huyết kỳ yêu thú, rất tiếc đều là sơ kỳ. Còn hướng Lưu Tiên Trưởng tố cáo, nói rằng Lục Bình không cho mọi người thâm nhập vào chiến trường trung tâm, chỉ ở ngoại vi giết địch. Còn đi giết 10 mấy con luyện huyết kỳ yêu thú, nhưng mà da và huyết của yêu thú đều bị Lục Bình dùng linh thạch đổi lấy. Lục Bình thế mà qua giàu có rồi, vừa xuất thủ là có 2.000 linh thạch. Những người khác chỉ được phân gân, thịt và xương thôi và cũng chẳng biết là có thể bán được bao nhiêu linh thạch. Mọi người đều biết tính cách của Sử Linh Linh, đều mỉm cười. Lưu Tiên Trưởng nghiêm mặt, nói, Lục Bình làm rất đúng. Dung huyết trung hậu kỳ tu sĩ còn lâu các ngươi mới có thể chống đỡ được. Huống chi trong 7 người các ngươi còn có 2 người ở luyện huyết kỳ. Lục Bình tài sản là do hắn tự kiếm được. Đấy là bản lĩnh của hắn. Các ngươi nếu mà hâm mộ thì phải hướng hắn học tập. Diêu Dũng hướng Lưu Tiên Trưởng hỏi về cục thế của Bắc Hải sau này. Lưu Tiên Trưởng đã sớm có cân nhắc, đáp, Bắc Hải liên minh không thể phá. Sau này cùng với Huyền Linh phải xem ra vẫn là hòa. Huống chi hiện tại yêu tộc đại cử tiến công, Bắc Hải liên minh cần phải đoàn kết nhất trí cộng đồng đối ngoại. Huyền Linh phái và Chân Linh phái là hai môn phái có thực lực cao nhất trong Bắc Hải liên minh. Nếu đấu thêm nữa thì cũng không ai có lợi gì. Các phái khác của Bắc Hải cũng có thực lực không tệ. Nếu làm không khéo, nội bộ của Bắc Hải liên minh sẽ xuất hiện hiện tượng ngư ông đắc lợi. Hai phái chẳng phải là thua thiệt hơn sao? Nhưng mà hai phái sau này việc xô sát nhỏ sẽ không ít đâu. Ngầm ném đá giấu tay hay kéo chân của đối thủ là chuyện mà người sẽ thường thấy thôi. Sau này nếu mà liên hợp trở lại cộng đồng đối phó yêu tộc thì các ngươi cần phải đề phòng, đừng có đem lưng đưa cho bọn chúng. Cục thế phảng phất đã chứng minh sự phán đoán của Lưu Tiên Trưởng. Huyền Kỳ đảo và Huyền Hoa đảo Hải vực đều là địa giới tiếp giáp với yêu tộc Hải vực. Tuy nhiên những ngày tiếp theo đó các phe tộc vẫn không xảy ra chuyện gì. Nhưng số lượng tu sĩ ở trên hai đảo này càng lúc càng nhiều. Có tu sĩ của Chân Linh phái còn có tu sĩ của Ngọc Kim phái, Lâm Hải Các, Vô Lượng phái. Ngoài ra còn có một lượng lớn tán tu. Cứ như thế một tháng sau, Hồ Lệ Lệ thành công đột lẽ phá dung huyết kỳ, trở về Huyền Kỳ đảo, khiến cho tiểu đoàn thể của Lục Bình nhân số đạt đến 8 người. Đồng thời nàng còn mang tới hai tin tức. Tin thứ nhất là yêu tộc tập kích không chỉ diễn ra ở Huyền Kỳ đảo Hải vực mà còn ở các yêu tộc Hải vực tiếp giáp với nhân tộc Hải vực đều bị yêu tộc đánh bất ngờ.
Các phái có hải vực tiếp cận với yêu tộc đều tổn thất thảm hại. Gần như mỗi hải vực đại chiến đều có đoán đan kỳ tu sĩ và yêu tộc phủ chủ vẫn lạc. Trong đó thảm liệt nhất là đại chiến phát sinh ở hải vực của Huyền Kỳ Đảo. Ba phương đại chiến cộng vẫn lạc 9 đoán đan kỳ cao thủ, trọng thương 10 người. Tin thứ hai là nghe đồn Bắc Hải Liên minh đã ra quyết định. Bắc Hải các phái lập tức đình chỉ tranh đấu. Các phái phái ra đệ tử đến các hải vực giao giới với yêu tộc săn giết yêu thú. Chiến lợi phẩm đoạt được sẽ quy thuộc về bản thân chi phối. Lục Bình cùng mọi người bây giờ mới biết là vì sao những ngày gần đây trên Huyền Kỳ Đảo có rất nhiều đệ tử các phái và tán tu kéo đến. Qua 2 ngày nữa môn phái quả nhiên truyền xuống mệnh lệnh là đình chỉ tranh đấu với Huyền Linh phái đệ tử, chung sống hòa bình. Cộng đồng đề nghị yêu tộc tấn công. Lục Bình cùng các chú đảo tu sĩ cuối cùng cũng có thể an toàn phản hồi vị hình đảo của mình rồi. Đồng thời các chú đảo tu sĩ lại tiến hành thay đổi do luyện huyết kỳ đệ tử trước đó bây giờ đổi thành dung huyết kỳ đệ tử trú thủ. Hoàng Ly đảo của Lục Bình do gần hải vực của yêu tộc lại gần hải vực của Huyền Linh phái, bị Chân Linh phái xem là một căn cứ địa tiền tuyến của môn phái. Chân Linh phái phát ra một đội tu sĩ tăng cường công việc phòng thủ ở đảo này. Vì thế theo Lục Bình đến đảo còn có một vị dung huyết hậu kỳ tu sĩ dẫn đầu, mang theo 3 vị dung huyết trung kỳ và 6 vị dung huyết sơ kỳ tu sĩ tổ thành tiểu đội. Ngoài ra còn có 30 tên luyện huyết kỳ đệ tử làm thủ hạ. Lục Bình cũng được coi là một trong 6 vị dung huyết sơ kỳ tu sĩ. Hồ Lệ Lệ không biết là xuất phát từ mục đích gì cũng tranh thủ được danh ngạch trong 6 vị dung huyết sơ kỳ này, cũng cùng hắn đến Hoàng Ly đảo. Trong 6 người còn có Lâm Thịnh, tên này không chết, hơn nữa không chết là vì do phải đột phá dung huyết kỳ trở về gia tộc. Trong khi đó đệ tử thế hắn trú thủ Hoàng Ngọc Đảo bị Huyền Linh phái đệ tử truy sát vẫn lạc. Lần này Lâm Thịnh thành công đột phá đến dung huyết kỳ, được gia tộc chỉ phái mưu đồ kiếm một việc chiến bị trên Hoàng Ly đảo. Lục Bình không khỏi nói thầm, đúng là người tốt sống không lâu, kẻ gieo hại thì sống đến hàng năm à. Lục Bình hiện giờ có chút minh bạch Hồ Lệ Lệ và Lâm Thịnh vì sao lại trăm mưu ngàn kế muốn đến Hoàng Ly đảo. Đó là vì Hoàng Ly đảo có vị trí địa lý rất đặc thù. Huyền Kỳ đảo nhất định sẽ trở thành căn cứ hậu cân để đối kháng yêu tộc. Còn Hoàng Ly đảo thì sẽ trở thành căn cứ tiền tuyến. Nơi này sẽ trở thành căn cứ địa cho đại lượng tu sĩ xuất hải và phản hồi. Có thể đoán được một khi hai tộc đại chiến nổ ra, nơi này sẽ có đại lượng tu sĩ Quang Lâm và một lượng tài phú và vật tư lớn sẽ tụ tập ở nơi đây, khiến cho Hoàng Ly đảo nhanh chóng phồn hoa trở lên. Hai người đến nơi này tự nhiên là vì các tu luyện tư nguyên độn tích cực nhiều ở nơi đây. Lục Bình suy nghĩ một chút, xem ra bản thân cũng phải cần chuẩn bị trước một chút. Dù sao cũng phải phân một chén canh. Ở trong số tài phú tụ tập nơi này, Lục Bình hiện giờ chuyện cấp bách nhất chính là nhanh chóng đem 2 vị hình linh mạch dịch chuyển đến trong động phủ để tránh cho đêm dài lắm mộng. Sau đó hắn phải nhanh chóng để thăng tu vi. Có thể tưởng tượng được một khi hai tộc khai chiến, đại lượng tu sĩ sẽ tụ tập trên đảo, chuyện phiền phức khẳng định sẽ không ít. Không có đủ thực lực làm sao có thể áp chế những tu sĩ này. Tuy còn có một vị dung huyết hậu kỳ tu sĩ tỏa chấn nhưng Lục Bình động phủ kiến lập ở nơi đây, thủy chung xem Hoàng Ly đảo là địa bàn của chính bản thân hắn. Hơn nữa hắn còn định đem 2 linh mạch dịch chuyển tới. Nếu mà bị người khác phát hiện e rằng còn lại nổi cơn phong ba. Mình xin phép dừng ở đây, hẹn các bạn tập tiếp theo.